Hello, chào anh em. Chào mừng anh em đến với cả FC Mobile và tất nhiên rồi, mình là Gà đây. Hôm nay thì chúng ta đã có thêm một cái phần sự kiện mới có tên là sự kiện kỳ quan mùa đông. Và đầu tiên thì vào game anh em sẽ nhận được một cái thông báo liên quan đến việc là chúng ta sẽ có thêm một cái phần Star Pass mới, chính là cái phần vé sao của cái phần sự kiện này. Và cái phần pass này thì sẽ kết thúc sau 25 ngày. Và tại đây em sẽ có thể nhận được những cầu thủ như con hàng câu, một thẻ cầu thủ có về 106. Ngoài ra nhận thêm con hàng Jota 102, chúng ta có cầu thủ là Isaac này, chúng ta có Hutchinson, có thêm cầu thủ Mason Mount. Và ngoài ra thì trong cái phần này anh em sẽ nhận được thêm là 7 con hàng Marcelo, 1.500 cái điểm FC Point, 3.800 cái điểm gem, 3.475.000 cái điểm coin, và ngoài ra nhận được thêm là 900 cái điểm chuyển nhượng. Do đó thì anh em nào có nhu cầu nạp cái pass này để có nhận được tất cả các phần thưởng thì có thể inbox Gà để được hỗ trợ đồng nhé. Và ngoài ra thì hôm nay chúng ta cũng có thêm một cái phần nữa, chính là cái phần là thưởng mua lần đầu. Trước đây thì những cái phần này anh em chỉ nạp được một lần thôi. Tuy nhiên thì hôm nay EA cũng đã reset để anh em có thể tiếp tục nạp và nhận được rất nhiều cái điểm FC Point cho các phần cửa hàng. Cụ thể thì trong cái phần cửa hàng này chúng ta cũng đã có thêm cái chap là giá trị nạp x2, khi mà anh em có thể được nhân đôi số điểm FC Point để có thể đi nạp và mở các pack trong cái phần store. Và tương tự thì anh em mà có nhu cầu nạp thêm những cái điểm FC Point này thì cũng có thể liên hệ Gà để được hỗ trợ nhé. Ok, và tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng điểm qua thông tin về cái phần sự kiện là kỳ quan mùa đông. Thực ra thì cái phần sự kiện này hôm qua mình cũng đã có một video về hướng dẫn sơ qua cho anh em rồi. Tuy nhiên thì hôm nay chúng ta cũng đã ra mắt chính thức cái phần sự kiện. Do đó thì mình sẽ điểm lại để anh em có thể nắm được một vài những cái điểm cơ bản liên quan đến cái phần sự kiện này. Đầu tiên thì trong cái phần sự kiện kỳ quan mùa đông này chúng ta sẽ có tổng cộng là 5 chap. Chap đầu tiên sẽ là cái chap giới thiệu. Tại đây thì chúng ta sẽ có thể thấy được phần thưởng cuối cùng cao nhất trong cái phần sự kiện này anh em có thể nhận được chính là một thẻ cầu thủ từ 102 đến 105. Và ngoài ra thì trong đây chúng ta sẽ tập hợp hết tất cả những cái phần nhiệm vụ liên quan đến cái phần sự kiện này, bao gồm là nhiệm vụ, bao gồm cái phần trao đổi, cái phần thử thách và cuối cùng là những cái phần mở pack ở trong cái phần store. Và tương tự ngoài bên này nó sẽ có thêm cái phần là lịch kỳ quan mùa đông, khi mà anh em sẽ nhận được các phần thưởng đăng nhập. Cụ thể thì vào ngày hôm nay anh em sẽ nhận được thêm một gói cầu thủ từ 95 đến 102, và ngoài ra vào ngày 24 sẽ nhận được gói cầu thủ 91. Vào ngày 25 tháng 12 sẽ nhận được thêm một quả bóng của cái phần sự kiện này, và cuối cùng thì vào ngày 1 tháng 1 anh em sẽ nhận được thêm là 5 triệu coin. Tiếp theo chúng ta sẽ sang cái phần tiếp theo là cái phần chính của cái phần sự kiện này, khi mà anh em sẽ phải cày cuốc để có thể kiếm được tất cả các điểm. Và tương tự như các phần sự kiện khác thì mỗi cái phần sự kiện chúng ta sẽ có những cái điểm của sự kiện, và trong cái phần này sẽ là điểm token kỳ quan mùa đông. Và cái phần nhiệm vụ hàng ngày này thì anh em sẽ phải chơi những cái phần trận đấu ở đây để có thể kiếm được thêm những cái điểm gọi là điểm tiến trình. Một ngày khi mà anh em kiếm đủ 100 cái điểm tiến trình thì sẽ nhận được thêm là 100 cái điểm kỳ quan mùa đông. Và tại bên này thì chúng ta sẽ có 3 cái độ khó để em có thể chơi. Ví dụ như cái độ khó cao nhất khi mà anh em sẽ phải chơi với đội hình là Man City, và có thêm cái điều kiện là anh em sẽ phải ghi 2 bàn thắng bằng tiền đạo. Do đó thì tùy thôi, nếu như mà anh em nào mà đội hình còn yếu, anh em tay nhỏ, anh em có thể chơi cái phần chế độ là đơn giản nhất. Còn ngoài ra thì anh em nào đã quen rồi, anh em có thể chơi luôn một trận này và chúng ta sẽ nhận được thêm là 100 điểm tiến trình, và sẽ nhận được thêm là 100 cái điểm kỳ quan mùa đông mỗi ngày. Tương tự thì anh em có thể kiếm được thêm những cái điểm kỳ quan mùa đông thông qua việc là chúng ta sẽ chơi các phần nhiệm vụ từng tuần. Chúng ta có tuần 1 đến tuần 5, và anh em sẽ chơi những cái phần là phần trận đấu, phần skill game này để kiếm được thêm những cái điểm là điểm kỳ quan mùa đông. Và trong cái phần trận đấu này chúng ta sẽ có thêm những cái phần quà. Ví dụ như là trong cái phần này anh em sẽ nhận được thêm những cái điểm về điểm nút bấm này, hoặc là trong cái phần này để nhận được thêm những cái điểm gọi là cái điểm mũ. Tuy nhiên thì cái phần này cũng chỉ là build xây dựng nên một người tuyết, nó cũng không quá quan trọng. Cái quan trọng nhất thì trong quá trình cày cuốc này anh em sẽ nhận được thêm những cái điểm gọi là cái điểm kỳ quan mùa đông. Và ngoài ra thì cái điểm kỳ quan mùa đông này anh em cũng có thể kiếm được thông qua việc là chúng ta sẽ hoàn thành những cái phần nhiệm vụ hàng ngày và những cái phần nhiệm vụ của sự kiện. Cụ thể thì mỗi ngày anh em sẽ chơi những cái phần nhiệm vụ này kiếm được thêm điểm kỳ quan mùa đông này. Ngoài ra có thêm cái phần là nhiệm vụ kỳ quan mùa đông cũng có rất nhiều điểm để em có thể kiếm được. Và ngoài ra nữa chúng ta còn có thêm một phần để em có thể kiếm được những cái điểm token kỳ quan mùa đông, chính là trong cái phần cửa hàng. Tại đây thì em sẽ vào trong cái phần trao đổi. Và chúng ta sẽ có cái phần kỳ quan mùa đông đây. Đầu tiên thì anh em có thể đổi những cái điểm là token phổ thông sang cái điểm kỳ quan mùa đông, khi mà một ngày anh em sẽ có thể đổi được tối đa là 400 điểm, và chúng ta sẽ dùng là 1.200 cái điểm token phổ thông. Và ngoài ra anh em cũng có thể đổi được những cái điểm của cái phần sự kiện trước là sự kiện là vé bình chọn quả bóng vàng sang cái điểm kỳ quan mùa đông này. Ngoài ra chúng ta cũng có thể đổi được những cái điểm từ cái điểm pass point này sang cái điểm kỳ quan mùa đông. Do đó thì chúng ta có rất nhiều cách để anh em có thể kiếm được những cái điểm này.
Vậy thì cái điểm token kỳ quan mùa đông sẽ dùng để làm gì? Thì anh em sẽ sang cái chat tiếp theo trong cái phần sự kiện này, chính là cái chat phần thưởng. Cụ thể thì anh em sẽ dùng những cái điểm kỳ quan mùa đông để đi mở lần lượt các ô trong cái phần này để có thể nhận được các phần thưởng. Ví dụ như trong cái phần này chúng ta có phần thưởng mà nổi bật nhất trong cái ô này chính là con hàng là Marciano. Và ngoài ra khi mà anh em đã nhận được full tất cả các phần thưởng trong cái hộp quà này rồi, anh em có thể bấm làm mới để chúng ta sẽ chuyển sang những cái hộp quà khác. Tuy nhiên cái phần này mình cũng cần phải tìm hiểu thêm xem là trong cái phần này chúng ta có những cái bí mật nào hay không. Tại vì là cụ thể thì trong cái phần này khi mà chúng ta có thể nhận được những cái phần quà nhé, trong phần này sẽ là khi mà chúng ta thu thập đủ một hộp quà thì em sẽ nhận được là 5 triệu coin. Tương tự thì thu thập đủ 2 hộp quà sẽ nhận được thêm là 500 cái điểm huấn luyện. Tuy nhiên thì mình cũng chưa biết là cái phần hộp quà này cụ thể nó sẽ ở phần nào. Có thể là nó sẽ trong cái phần bảng này, tại vì cái bảng này mình cũng chưa mở hết nên là không biết là có hay không. Ngoài ra thì khi mà chúng ta mở hết nó cũng sẽ tính là một hộp quà, nên là có hai giả thuyết. Một là sẽ có một hộp quà trong những cái ô còn ẩn này, hai là khi mà anh em mở hết tất cả những cái 9 ô này thì chúng ta sẽ coi là một hộp quà. Nên là anh em cứ thử mở hết cái điều kiện đó là gì, và sau khi mở hết thì anh em sẽ bấm cái phần làm mới này để có thể là mở tiếp tục hộp quà thứ hai anh em nhé. Và trong cái phần thưởng này chúng ta có thể nhận được cái phần quà cao nhất thì nó cũng đã cung cấp ở trong cái phần giới thiệu rồi. Nhưng mà anh em có thể nhận được cái con hàng là từ 102 đến 105 và chúng ta sẽ phải thu thập đủ 15 hộp quà chúng ta mới có thể nhận được. Và tất nhiên là trong cái phần sự kiện này anh em sẽ hoàn toàn có thể hoàn thành được hết tất cả những cái phần nhiệm vụ này. Và ngoài ra chúng ta có thêm cái phần chính ở trong đây, chúng ta có thêm một cái phần milestone nữa. Cái phần này thì mình cũng quên mất chưa chia sẻ cho anh em, chính là trong cái phần này khi mà anh em cày đủ 300 cái điểm token thì em sẽ nhận được thêm là 2 triệu coin. Ngoài ra anh em cày đủ là 1.000 cái điểm token sẽ nhận thêm là 2.000 điểm đá quý. Và tương tự cái mốc cao nhất khi mà anh em cày đủ là 2.000 cái điểm token thì sẽ nhận được thêm là 2 con hàng Marciano. Nói chung là trong cái phần sự kiện này mình thấy là chúng ta cũng nhận được khá là nhiều phôi con hàng Marciano để em có thể đi nâng cấp. Và ngoài ra chúng ta có thêm cái chat là chat phần thưởng trong cái phần sự kiện này. Trong cái chat phần thưởng này thì em sẽ phải cái cuốc những cái phần skill game, cái cuốc những trận đấu để có thể là đạt được những cái mốc cuối cùng là cái mốc về phần thưởng có thể nhận được là quà tặng kỳ quan mùa đông 1, mùa đông 2 hoặc là mùa đông 5. Và có một điểm đáng lưu ý đấy chính là trong cái phần này, nếu như mà ví dụ anh em đăng đá từ cái phần skill game này đến cái phần skill game này, anh em mà thua chẳng hạn thì em sẽ phải cài lại từ đầu. Do đó thì cái phần này cũng là một cái phần mà anh em nên cẩn thận khi mà chúng ta đá, tại vì là cái phần quà thì không quá ngon nhưng mà tự nhiên đang đá đến giữa bị thua, nó cài lại từ đầu cũng khá là quay. Và trong cái phần này thì khi mà anh em hoàn thành đủ 20 lần trong cái phần dốc chân trượt này, anh em sẽ có thể nhận được con hàng câu băng mơ, một thẻ cầu thủ có về là 105. Thực ra con hàng này thì cái gốc của nó chỉ là 102 thôi, cũng đã được rank up lên là 105. Tuy nhiên thì dù sao mình thấy là cũng nhận được phần thưởng này cũng khá là ok. Cái phần sự kiện này là một cái phần sự kiện mà cũng khá là ổn để em có thể ở cái cuốc. Và từ những cái điểm quà tặng kỳ quan mùa đông này anh em có thể mang đi đổi các phần thưởng trong cái phần hộp quà bất ngờ nhé. Ví dụ như là anh em có cái điểm 1 thì em sẽ đi mở trong cái hộp quà 1, hoặc là em có cái điểm quà tặng 2 thì sẽ mở hộp quà tặng 2. Nói chung là cái phần này thì mình vẫn mong chờ là nhận được thêm những cái điểm coin, tại vì là tùy hên xui anh em ạ. Ví dụ như cái gói này thì gói cầu thủ từ 65 đến 74 nó không quá ngon. Và ngoài ra chúng ta có thêm một cái phần cũng cực kỳ đáng lưu ý ở trong cái phần sự kiện này, chính là trong cái phần phòng trưng bày. Khác với các phần sự kiện khác ấy, cái phần phòng trưng bày cũng chỉ để trưng bày để làm cảnh thôi. Thì trong cái phần sự kiện này mình thấy có một điểm cũng khá là hay, đó chính là anh em hoàn toàn có thể đi đổi những cái cầu thủ anh em yêu thích nhé. Ví dụ như trong cái phần tuần 1 này chúng ta có thêm con hàng Cafu thì em sẽ cần là dùng 700 cái điểm ở mảnh ghép này chúng ta mới đổi được con hàng Cafu. Vậy thì cái điểm mảnh ghép này chúng ta sẽ dùng ở đâu? Thì sẽ có cái phần trao đổi ở góc bên này, anh em sẽ dùng các cầu thủ để trao đổi. Cụ thể thì khi mà anh em dùng các cầu thủ từ 95 đến 97 của cái phần sự kiện kỳ quan mùa đông thì em sẽ nhận được thêm 5 cái điểm mảnh ghép. Ngoài ra thì các cầu thủ từ 98 đến 100 thì sẽ nhận được là 10 điểm mảnh ghép. Do đó thì trong cái phần sự kiện này thì tùy vào cái độ mở pack của anh em, khi mà anh em càng có nhiều cầu thủ thì em sẽ càng có thể thu thập được nhiều những cái điểm mảnh ghép. Khác với các phần sự kiện khác thì đa số các cầu thủ của sự kiện anh em sẽ chỉ mang đi gọi là exchange thôi. Thì trong cái phần này anh em có thể đổi sang những cái điểm mảnh ghép này và anh em sẽ chọn được cầu thủ mình yêu thích. Đặc biệt là trong cái phần này chúng ta có thêm một điểm đáng lưu ý, chính là ngoài tuần 1 chúng ta còn thêm các tuần khác đến tuần 4, nên là anh em chưa vội chúng ta đổi vội, anh em chờ xem khi mà chúng ta mở full 4 tuần có con hàng nào ngon hay không thì anh em hãy đổi. Và trong cái phần này mình nghĩ là chúng ta hoàn toàn có thể nhận được con hàng 104 hoàn toàn free anh em nhé, trong cái phần sự kiện này. Và ngoài ra thì hôm nay chúng ta cũng có thêm cái phần cập nhật mới trong cái phần là trung tâm bóng đá. Cái phần này thì hôm nay mình thấy là phần cập nhật này phải nói là cực kỳ ok, khi mà chúng ta nhận được thêm rất nhiều thẻ cầu thủ và đặc biệt là cái điều kiện
để nhận được thẻ cầu thủ 105 nó không còn quá khó nha em ạ. Đầu tiên trong cái phần có gì mới này, chúng ta đã có thêm con hàng là Jesus Navas để em có thể nhận thưởng một cầu thủ có về là 96. Nói chung là con hàng này thì sẽ mang về làm phôi thôi, nhưng mà ít ra thì EA cũng cho chúng ta thêm một gói cầu thủ để làm phôi cũng khá là ổn. Và then chốt thì trong cái phần trận then chốt này chúng ta đã có thêm cặp đấu giữa PSV và Feyenoord. Thì thực ra tuần trước chúng ta bị lỗi cái phần của trận Man City và trận của MU. Tuy nhiên tuần này thì anh em nào muốn exchange thì anh em cũng có thể exchange một trong hai cầu thủ này, khi mà nếu như mà cặp đấu này đội nào thắng thì sẽ được cộng thêm 2 AVR cho cầu thủ nhé. Và ngoài ra chúng ta có thêm cái phần là Team of the Week đi. Thực ra thì phần trận đấu then chốt này chúng ta cũng đã cập nhật từ thứ 3 rồi nên là sẽ không có gì. Ở trong cái phần Team of the Week này chúng ta cũng đã có thêm các thẻ cầu thủ Team of the Week. Tuy nhiên thì tuần này rất là tuyệt vời khi mà chúng ta có thêm những thẻ cầu thủ 100 như là con hàng Wish, chúng ta có Max Mount, có Saka, có Valverde, nói chung là toàn những con hàng ngon chất lượng để anh em có thể đổi. Và số điểm anh em cần đổi sẽ là dùng 600 điểm để nhận được con hàng 100. Nói chung là thực sự cái phần trung tâm bóng đá này mình thấy tuần này cập nhật rất là ngon. Đặc biệt là trong cái phần POTM này chúng ta sẽ có thêm những cầu thủ xuất sắc nhất tháng như là con hàng Salah, con hàng Vinicius, con hàng Max Mount và một vài thẻ cầu thủ mà cũng cực kỳ uy tín. Và đặc biệt là thẻ này sẽ có OVR 105. Và để đổi được một trong các cầu thủ này, ví dụ như là mình đổi con hàng Salah thì anh em sẽ vào exchange nhé. Exchange thì mình thấy điều kiện nó cũng hợp lý hơn rất nhiều khi mà anh em sẽ chỉ cần một cầu thủ 102 cộng. Ngoài ra thì sẽ cần 2 cầu thủ 101 cộng, 3 cầu thủ 100 cộng. Tương tự sẽ cần là một cầu thủ Team of the Week có OVR là 99 cộng và một cầu thủ Team of the Week có OVR là 98 cộng. Nói chung là cái phần này mình thấy là điều kiện cái đổi nó cực kỳ đơn giản luôn, và anh em hoàn toàn có thể đổi các cầu thủ mình yêu thích như là con hàng Salah, con hàng Vinicius hoặc là những thẻ cầu thủ khác. Ok, và trong cái phần trung tâm bóng đá này liệu anh em có đổi cầu thủ nào hay không và anh em đã trải nghiệm con hàng đấy hay chưa thì cùng chia sẻ với phần comment nhé. Ok, và ngoài ra thì hôm nay chúng ta còn có thêm một vài những cái phần sự kiện khác, như là cái phần sự kiện liên quan đến bậc thầy danh hiệu. Thì cái phần này thì mình cũng đã có video hướng dẫn rồi, anh em tiếp tục cày cuốc để nhận được thêm các phần thưởng. Và ngoài ra chúng ta cũng có thêm những cái phần khác liên quan đến cái phần là biên niên sử biểu tượng này. Chúng ta có cái phần chế độ thử thách để em có thể cày cuốc. Và tiếp theo chúng ta sẽ cùng điểm qua một vài gói trong phần cửa hàng xem là tuần này chúng ta có gói nào ngon hay không. Đầu tiên thì trong cái phần Star Pass này thì như mình chia sẻ rồi, anh em mà có nhu cầu nạp cái pass của con hàng là câu hoặc là pass của con hàng là ASEAN trong cái phần sự kiện bậc thầy danh hiệu thì có thể inbox gà để được hỗ trợ đó nhé. Và ngoài ra trong cái phần nổi bật này thì mình thấy là cũng chưa có nhiều điểm đáng nổi bật, tại vì khi các gói trong cái phần này nó cũng chưa quá ngon. Và mình nghĩ là ngày mai khi mà chúng ta sẽ có thêm cái phần cập nhật mới là những cái điểm là ưu đãi đặc biệt để anh em có thể tiếp tục mở pack như các phần sự kiện khác, thì em sẽ dùng là 5.000 cái điểm SC Point để mở và nhận được một gói cầu thủ từ 102 đến 105 free. Tuy nhiên thì cái hôm đầu tiên này nó chưa có, thì mình nghĩ là ngày mai sẽ có, nên là anh em nào đã nạp SC Point hoặc anh em nào chưa nạp, anh em cần mở pack thì anh em nên nạp sớm và em tích chữ để ngày mai chúng ta mới mở nhé. Hôm nay mở thì mình thấy là chưa quá ngon đâu. Tuy nhiên thì trong cái gói này mình thấy gói 3.000 điểm gem này nhận được cầu thủ từ 100 đến 105 cũng khá là ok, nên là thôi nhân tiện mình đang máu thì mình sẽ thử mở luôn xem là liệu là cái phần sự kiện này nó có lỗi hay không và mình có nhận được con hàng nào uy tín hay không anh em ạ. Còn cái phần mở SC Point ấy, mình nghĩ là anh em nên chờ ngày mai. Thực sự thì các phần sự kiện chúng ta đều có một cái gói cực kỳ ngon là gói 5.000 điểm SC Point để nhận free anh em ạ. Ok, cái quốc cao này khá là hay, gợi ý CM, con hàng Roma, cầu thủ gì nhỉ? 100 luôn ạ. Thực sự số mình lúc nào nó cũng rất là đen, khi mà từ 100 đến 105 mà nhận được lương con hàng 100 thì số phải đã cực kỳ may mắn mới có thể nhận được những con hàng này. Và ok, trên đây là một vài thông tin về cái phần sự kiện kỳ quan mùa đông cũng như là một vài cập nhật mới ở trong ngày hôm nay. Và ngày mai thì mình sẽ có một cái video về full tính toán chi tiết hơn về cách nhận các cầu thủ trong cái phần sự kiện này. Do đó thì anh em đừng quên để cho gà một like, một kênh nhé. Anh em see you soon. Yeah.